Harry, anh vẫn âm thầm theo dõi vài lần bước đi qua nhau. Trong trạng thái và những hình ảnh anh chưa từng bỏ qua, anh chỉ lo tay lay vào đầu môi em nhỏ. Em cũng biết đôi môi của mình không phải để im lặng đâu, mà anh và em đều biết đáng ra nó phải được chạm vào nhau. Ta chờ đợi mãi cũng chỉ nhận được vài lời hỏi thăm vắn tắt. Giờ này em ngủ rồi chưa, còn anh chẳng hề nhắm mắt. Chúng ta không thuộc về nhau sao, anh không phải là tùng trên nhạc. Mình đã cùng sống trong một bài nhạc, chỉ là ở phiên bản khác. Và đã có lúc mình không cần nói cũng đã hiểu về tình yêu. Ngày dài nhớ em nhưng chả biết nói làm sao. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to. Like we used to.